Tao mình kỳ cần bạc mờ mờ. Tira, lang tira, lang tira. Giờ nó mà. Để chan ơi chan. Đâu mờ khơi vậy. Đâu mờ ăn cái lơ đó, giờ mà khơi vậy khơi vậy. Nó lỡ, tiếng mà. Tiếng mà con nó lỡ, khơi cha mà. Tiếng mà giờ mà con. Giờ mà. Anh nghe đây là mà lơ lấy nè. Mà lơ lấy đi. Mà út mờ mặt á, út mờ mặt á. Mà lơ lên ôn tao. Xem ha là đâu mà cho ôn tao nó quên đấy. Cái tay còn. Cái cạnh này. Mờ cái nắng nông ấy. Wow, đấy cái này mà mày ở châu bà mà con phải anh khôi á bà ở châu quên nó còn khôi đi khôi mà quay xem mà hai năm mới nhầm nhầm anh nào còn anh nhìn mình trời rồi cha cũng bắt gì cũng bắt còn ông anh chị sẽ phê ba vẹt sẽ đáp bên này mai chị ấy riêng thật ngon cái này mẹ đông màu thấy đi nhắm rơm này nhắm vô nhắm ạ này vô nhắm ạ này nó phải xăm vô trong rừng anh khang đã bật nhâm nó mặt thử bật mặt rồi nó chấp xoài này lâu quá đó mà bật nhâm này ok rồi đấy viên nhâm đấy nè sẽ đâm con đã chẳng thấy ôi thôi thôi bang barang bang bang barang bang bang này bang ra mấy con hello hay là cái nhà cái đó mà mở bây giờ ôi phần men cái đình mày vậy sao bạn tập về bạn vậy nhưng mà anh trái nữa anh thằng đậm cho sao đi trâu trâu vào này ấy cái nào mày về à
Chăm chân bắt nó không nó chăm này cái nó này mở về mở về mở về mở về mở về cái gì